Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock Free to Play. Và hôm nay sự kiện vòng quay may mắn đang diễn ra ở Kingdom của mình và mình sẽ nói về sự kiện này. Đầu tiên thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem là phần thưởng của sự kiện vòng quay may mắn là gì và cách chơi sự kiện này. Thì sự kiện vòng quay may mắn sẽ diễn ra trong 3 ngày và cứ mỗi ngày các bạn sẽ có một lượt quay miễn phí và một lượt quay giảm giá 50%, tốn 400 gem, và các bạn mỗi ngày sẽ có tối đa 60 lượt quay. Các bạn có thể bỏ ra 3.600 gem để quay thêm 5 lượt, tức là tổng cộng các bạn có thể quay được 180 lượt ở trong cái sự kiện vòng quay và nhiều hơn với một số lượt quay free nữa. Về phần thưởng chúng ta sẽ có các mốc là 10 lượt, 25 lượt, 45 lượt, 70 lượt và 100 lượt với số lượng tượng tương ứng là 5 tượng, 5 chọc, 10 tượng, 10 chọc và 15 tượng. Về phần thưởng trong sự kiện thì không có sự thay đổi gì, nhưng về cách chơi của cái sự kiện vòng quay may mắn này thì đã thay đổi so với lúc đầu rất là nhiều. Trước hết, sự kiện vòng quay cũ thì sẽ hoạt động theo cách thức như sau. Mình ví dụ là vòng quay cung thì các bạn sẽ có là cung, sau đó 2 tuần lại cung, 2 tuần nữa lại cung và 2 tuần sau là chọc. Tổng cộng chúng ta sẽ một chu kỳ như vậy sẽ là 2 tháng, sẽ có 3 lượt quay một con tướng và một lượt quay chọc. Như vậy thì theo như cách chơi vòng quay cũ ấy, thì người chơi free to play sẽ có lợi hơn khi mà các bạn có thể xoay một con tướng tới 3 lần và thêm một lần xoay chọc vàng nữa. Tức là mình ví dụ như đợt đầu tiên các bạn xoay không đủ 10 tượng để triệu hồi tướng thì các bạn có thể chờ đợt sau, chỉ 2 tuần sau thôi. Và thậm chí là nếu còn những người mà muốn mắc con tướng đó, các bạn có thể xoay mắc vòng quay 3 lượt liên tục là các bạn đã đủ tượng để nâng lên khá skill rồi. Còn như vòng quay hiện tại ấy, nếu như các bạn đến vòng quay con tướng mà các bạn thích rồi mà các bạn quay không đủ 10 tượng và các bạn quyết định là không quay nữa vì nó quá tốn gem thì các bạn phải chờ thêm 2 tháng nữa các bạn mới có thể quay lại con tướng đó. Vậy nên vòng quay hiện tại ấy, nếu như đã đến chu kỳ con tướng của các bạn mà các bạn thích ấy, thì các bạn phải bỏ ra lượng gem để lấy được 10 tượng của nó, chứ các bạn không thể xoay theo cái kiểu là cứ xoay đủ 10 lượt để lấy cái bốc thưởng 5 tượng rồi các bạn dừng rồi các bạn chờ đợt sau, mà các bạn bắt buộc phải xoay để lấy 10 tượng luôn. Và những ai muốn mắc con tướng này một cách nhanh nhất ấy, thì lại càng phải xoay mắc và các bạn sẽ mất thời gian lâu hơn. Bởi vì nếu như cái kỳ KVK của các bạn đang sắp bắt đầu ấy mà các bạn không xoay con tướng của bạn thích để các bạn đánh nhau ấy, thì khi 2 tháng nữa được xoay lại thì lúc đấy kỳ KVK nó cũng đã kết thúc rồi. Nhất là kỳ KVK chinh phạt hiện tại thì cái lượng này để đánh nó rất là ngắn, nó không có dài như những kỳ KVK trước. Một cái điều nữa mà cũng khiến cho cái vòng quay hiện tại ấy, nó khiến cho nhiều người chơi gặp khó khăn so với vòng quay cũ. Nếu như vòng quay cũ chúng ta sẽ quay lần lượt theo các tướng theo thế hệ. Mình ví dụ là tướng đời 3 sau lên tướng đời 4, đúng không? Cứ ví dụ hết bộ đi, hết tướng bộ đi rồi đến tướng kỵ, đến tướng cung. Đấy là mình ví dụ vậy thôi chứ mình không nhớ rõ. Thì hiện tại ấy, các bạn sẽ được chọn một lúc là 3 con tướng. Ví dụ ở đây mình có 3 con tướng cung là Cyrus là tướng đời 4, con Ramses là tướng đời 3 và con Edward là tướng đời 2. Thì những kingdom cũ như kingdom của mình ấy thì chắc chắn là tỷ lệ người chơi chọn Edward này gần như rất là thấp, vì đã đến kỳ KVK chinh phạt rồi thì Edward không được sử dụng mấy, mà chủ yếu sẽ là xoay quanh Cyrus và Ramses. Thì cái điều mà gây ra khó khăn ấy là những người chơi free to play ấy, các bạn sẽ không đủ tượng, không đủ chọc để nâng mắc cả hai con này, mà các bạn bắt buộc phải lựa chọn một trong hai. Đó, một trong hai. Tương tự với bộ binh cũng phải lựa chọn giữa Quan Vũ và Hero. Và kỵ binh thì các bạn còn gặp khó khăn hơn khi các bạn phải chọn giữa Takeda, William và Hạng Vũ. Vậy nên ấy, những người chơi mới ở Kingdom mới, khi mà các bạn chuẩn bị bước sang kỳ KVK chinh phạt, tức là các bạn chuẩn bị mở cái vòng xoay mà được chọn tướng đời mới như này ấy, thì các bạn bắt buộc phải lựa chọn được cái này mất cái kia, tức là chọn Quan Vũ hoặc Hero, chọn Cyrus hoặc Ramses. Ba con kỵ đó, William, Takeda, Hạng Vũ, các bạn phải chọn một trong ba. Thì cái lựa chọn này chắc chắn các bạn sẽ gặp rất nhiều khó khăn, bởi vì các con tướng sức mạnh nó khá là xem nhau. Đương nhiên là khi vào tay boss thì các bạn sẽ thấy cái sự chênh lệch trong cái chiến báo. Còn đối với người chơi free to play thì thật sự lời khuyên của mình là các bạn nên chọn những con tướng mà nó đã có chỗ đứng, đã được nhiều người tin dùng và nhiều người khuyên các bạn dùng. Mình ví dụ như ở đây cung thì con Ramses đã được tin dùng nhiều hơn con Cyrus, nên các bạn có thể lựa chọn giữa Ramses và Cyrus nó dễ dàng hơn. Còn như Quan Vũ và Haran, đó là một cặp bộ binh 19 110 và các bạn chọn một trong hai là đủ, hai con đều cực kỳ mạnh. Nếu như Quan Vũ thì thiên về cái việc gọi là ra skill mạnh, tốc chiến tốc thắng ấy, thì con Haran ấy lại thiên về độ chai lì cũng như sát thương phản công. Là các bạn đã đưa con Haran ra thì kiểu gì các bạn cũng từ huề đến lời. Trong khi đó Quan Vũ ấy, nếu các bạn bị spam thì các bạn cũng có thể bị lỗ. Cả hai con cũng đều dùng để rally được luôn. Còn về kỵ binh ấy, hiện tại thì con Hạng Vũ nó đang rất là hot, rất nhiều người bắt đầu lên Hạng Vũ rồi. Mình thấy rất là nhiều người khoe con Hạng Vũ mắc rồi. William thì vẫn là lựa chọn số 1 của các tướng đời sau. Còn Takeda ấy, thì có thể gọi là một cái vị tướng già dơ ở trong cái game này, khi mà đã ra mắt từ thế hệ thứ 3 nhưng vẫn được tin dùng cho tận những kỳ KVK sau.
không chỉ để rally công trình mà có thể đánh đồng rally nhà được. Vậy thì hiện tại thì những người chơi free to play nên xoay cái vòng quay như thế nào? Thì chọn tướng thì mình đã vừa hướng dẫn các bạn chọn tướng rồi, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn quay. Nếu các bạn thật sự thích con tướng, ví dụ các bạn thật sự thích con Cyrus đại đế này, thì các bạn ngày đầu tiên các bạn xoay cho mình một lượt miễn phí và một lượt giảm giá 50%. Ngày thứ hai một lượt miễn phí, một lượt giảm giá 50%. Và ngày thứ ba cũng tương tự như vậy, một lượt miễn phí, một lượt giảm giá 50%. Nếu các bạn may mắn các bạn đã có thể đủ 10 tượng rồi thì các bạn ngừng xoay. Nếu như các bạn chưa đủ may mắn thì các bạn sẽ xoay thêm 5 lần với 3.600 gen để cố gắng lấy cái mốc thêm 5 tượng này. Và nếu các bạn đã thích thì các bạn phải cố gắng lên tối thiểu 10 tượng. Còn đối với những bạn mà muốn mắc con tướng này nhanh thì mình khuyên là các bạn nên chơi mắc cái event luôn. Mắc cái event này thì các bạn sẽ nhận được khoảng đâu đó tầm khoảng 70 tượng. Mình đã chơi mắc một số lần rồi, mình không có mắc nhiều lần đâu, nhưng mình cũng đã mắc vòng quay Quan Vũ Ramses. Thì đó là một cái mức tượng mà so với số gem bỏ ra nó không phải là quá ngon, nhưng mà nó là mức chấp nhận được. Bởi vì nếu là đã là con tướng các bạn yêu thích thì các bạn đừng có ngần ngại mà đầu tư vào nó. Không có gì thích bằng cái việc mà các bạn cầm con tướng các bạn đã ngóng trông bấy lâu. Cái thời điểm mà mình lên được Quan Vũ mình thích lắm các bạn, mình mang ra đầu quạt nó sướng lắm. Nên là mình khuyên các bạn nhé, đã thích con tướng nào đến vòng xoay của nó vào thời điểm hiện tại, các bạn phải xoay từ 10 tượng trở lên ngay lập tức. Còn nếu không, các bạn sẽ phải chờ 2 tháng sau. Thì lúc đó nếu mà xảy ra cây VK hoặc đánh nhau, các bạn sẽ không thể nào đem vị tướng đó ra mà xài được, tại vì không đủ tượng. Nhân tiện thì vòng xoay hiện tại đang là Ramses và Cyrus, thì mình sẽ đưa ra một cái so sánh nhỏ về skill 4 của hai con tướng này để các bạn có thể hiểu đúng về hai cái skill này nhé. Ramses và Cyrus thực ra là hai con tướng khá là giống nhau khi đều có khả năng debuff và đều là những con tướng open field rất là mạnh. Khi cả hai con thì tất cả skill của nó đều sử dụng được chiêu open field hết. Ở đây thì chiêu 4 của Ramses có nghĩa là Ramses sẽ có 10% cơ hội chữa lành và tăng phòng thủ thêm 40% trong 3 giây. Thì cái này các bạn sẽ hiểu như thế nào? Mình thấy có một số bạn đã hiểu sai, đó là đòn tấn công thường có nghĩa là khi bạn đánh đối phương hoặc đối phương đánh bạn. Nhưng thực tế thì mình sẽ test cho các bạn xem luôn, đó là skill này chỉ có thể được kích hoạt khi mà bạn tấn công người khác. Trường hợp người khác tấn công bạn hoặc bạn bị swarm, tức là bạn không đánh lại mà bạn chỉ cắm đầu chạy thì skill này sẽ không được kích hoạt nhé. Các bạn đừng hiểu nhầm. Ngược lại với Ramses thì Cyrus, cái skill thứ tư của Cyrus là trụ Cyrus, thì lại chỉ có thể được kích hoạt khi bạn bị tấn công trên bản đồ. Thì bạn sẽ có 10% cơ hội gây sát thương theo hiệu ứng hình tròn, tối đa cho 3 mục tiêu trong 2 giây. Thì ở đây các bạn sẽ hiểu là khi mà con Cyrus bị tấn công, skill này có thể được kích hoạt. Tức là con Cyrus mà bị swarm thì skill này tỷ lệ kích hoạt nó càng cao. Không thể kích hoạt tối đa một lần sau mỗi 5 giây, tức là nhiều nhất chỉ được 5 giây một lần thôi. Thì đây cũng là một cái điểm mà khiến con Cyrus nó trở nên khá là vô lý và không được đánh giá cao. Bạn đánh con Cyrus là đã mỏng rồi, gần như không có một cái gì để phòng thủ cả. Thì lúc này bạn lại cần bị đối phương tấn công mới kích hoạt được. Trong trường hợp mà bạn truy đuổi đối phương, đúng không ạ, thì bạn đã mất đi cái skill này, không thể kích hoạt được. Còn nếu mà đối phương tấn công bạn thì thật sự bạn lại không muốn cái điều đó. Bởi vì nếu mà con Cyrus đã mỏng như vậy mà đối phương tấn công bạn thì lúc đấy bạn cũng chỉ chạy thôi, chứ cũng không làm gì được cả. Nhưng mà đương nhiên con Cyrus này nếu mình tin rằng đối với các bot mà được dồn đồ và được đánh trên open field và được chơi một cách thoải mái thì chắc chắn nó vẫn là một lựa chọn rất là tốt. Bởi vì Cyrus nó có khả năng hồi nộ tương tự như con G và nó là một vị tướng support rất là tốt cho những vị tướng AoE đằng sau. Ở đây mình sẽ test cho các bạn xem cái việc mà chiêu 4 của con Ramses được kích hoạt. Thì các bạn có thể thấy đây là con man rợ, nó đang chạy đi và nó không hề tấn công mình nhé. Và mình sử dụng Ramses để tấn công thì các bạn sẽ thấy chiêu 4 sẽ được nhảy lên. Tức là khi mà mình hồi máu là sẽ kích hoạt chiêu 4, tức là con Ramses các bạn cần phải tấn công thường. Đó, đã nhảy lên rồi, 504 máu. Ngược lại, khi con man rợ tấn công mình thì skill này nó sẽ không được kích hoạt. Đó, mình sẽ đi lòng vòng các bạn xem, tức là khi mình đi như vậy có nghĩa là mình đang không đánh thường vào con quái nhé. Cái sát thương màu trắng hiện lên khoảng 500 đấy thực ra là sát thương phản công. Có nghĩa là trong trường hợp này thì chiêu 4 của Ramses sẽ hoàn toàn không được kích hoạt. Chính vì vậy cái thông tin mà Ramses khi đánh open field mà bị swarm hoặc bị tấn công càng nhiều thì tỷ lệ nhảy chiêu 4 càng trâu là không chính xác nha các bạn. Đó, nó ngược lại hoàn toàn với Cyrus. Khi các bạn đánh trên chiến trường các bạn mà bị bu vào tấn công thì cái tỷ lệ chiêu 4 của Cyrus được kích hoạt nó lại càng nhiều. Ở đây mình sẽ test cho các bạn xem luôn là con Cyrus nó sẽ kích chiêu 4 như thế nào. Các bạn lưu ý nhé, Cyrus của mình bây giờ nhảy đam đỏ là từ chiêu 4. Đây các bạn thấy không, vừa vào nhảy đam đỏ rồi, là khi mà các bạn bị tấn công. Bây giờ mình sẽ không cho con Cyrus tấn công con man rợ nữa, mà mình sẽ cho Cyrus đi lòng vòng để kích hoạt chiêu 4. Và các bạn để ý nhé, tối đa 5 giây một lần.
Và đây, rồi cát rồi. Đó, đám đỏ. Bây giờ 3 con man rợ tấn công đúng không? Là tỷ lệ sẽ đạt tối đa. Đó, lại ra nữa. Sẽ ra rất là nhiều khi mà các bạn bị spam nha, cứ 5 giây ra một lần tầm đó. Nhưng mà con Sidot nó quá mỏng. Nên là có thể là bạn nào nếu có điều kiện ấy, có thể test thử Artemisia với Sidot để sử dụng cái bảng talent phòng thủ của Artemisia ấy, để cho Sidot nó trâu hơn. Ngoài ra thì con Artemisia nó cũng có cái tăng đam nữa, có khi nào đấy nó sẽ giúp cho cái AoE con Sidot mạnh hơn. Đây các bạn quan sát rất là nhiều đam đỏ nhảy lên nhá. Mình hy vọng là qua cái clip về vòng quay may mắn này thì các bạn đã hiểu rõ về cơ chế hoạt động của vòng quay cũng như cách để các bạn có thể đưa ra lựa chọn những vị tướng. Và như thường lệ, các bạn có bất kỳ một thắc mắc gì về vị tướng cũng như cách ghép cặp, các bạn có thể comment ở phía bên dưới. Còn bây giờ thì hãy cùng mình thử vận may coi 2 lượt xem nhé. Tại đợt này thì Lilith có cho nạp đâu nên là mình cũng đâu có gem để quay nhiều. Trời ơi, cái gì vậy trời Lilith ơi, Lilith độ tôi rồi. Mình không biết nói gì luôn các bạn ạ. Quay free được 8 tượng luôn. Mình phải chụp hình lại.